Đây là chiếc xe buýt 2 chiều chạy từ thành phố Muracho đến thị trấn Lumbini, tức là nơi đất Phật xanh ở thị trấn Lumbini. Chiếc xe buýt này các bạn thấy đó, không có máy lạnh, màu sắc rất là sặc sỡ. Và trên xe chúng tôi có 2 người bạn người nước ngoài. Trên xe chúng tôi có vài người địa phương và 2 du khách nước ngoài ở đằng sau. Mặc dù không có máy lạnh nhưng cũng khá thoáng đáng, bởi vì là ở vùng nông thôn mà đồng thời tương đối vắng người. Đây là con đường đi từ biên giới đến Lumbini. Lumbini tức là nơi Phật xăm, và nó cách biên giới Ấn Độ khoảng 30 km. Đây là nơi chúng tôi đã ở. Các bạn thấy đó, thị trấn này là thị trấn chủ yếu dành cho khách du lịch nhưng khá vắng vẻ và hơi điều hưu. Đường phố thì còn loang lổ, chưa được tráng nhựa lắm. Và đây bạn thấy đó, những cái restaurant đều bằng tiếng Anh, có nghĩa là đây là cái khu trung tâm du lịch nhưng khá nghèo nàn so với những nơi khác. Khách sạn nơi tôi ở là một nơi khá dễ thương, nhìn ra cánh đồng, nó khá mát mẻ, và chủ quán là một người rất thân thiện, và tôi nhận thấy rằng người Nepal khá thân thiện so của Nepal. Coi thôi. Hàng quán ở đây cũng khá đơn giản, cũng có vẻ nghèo nàn, nhưng mà so với Ấn Độ thì sạch sẽ hơn nhiều. Có lẽ là vì ít dân, ở đây không có ruồi giống như bên ở như Ấn Độ. Ở đằng kia là một dãy phố, và đi xa hơn một tí nữa là những cánh đồng. Có nghĩa rằng cái thị trấn này rất là nhỏ bé. The same price. No, this one 900 rupees. 900? Yeah. Indian rupees 600. Nepal rupee 900 rupees. Can you discount? This give me 850 rupees. This one. 800? Indian price 550 rupees. Một cửa hàng bán áo quần và đồ trang sức khá nghèo nàn. Và đây là một cái restaurant có vẻ khá đàng hoàng. Okay. Chúng tôi được gặp chủ quán, một người rất thân thiện. What's your name? What's your name? Your name? Ishwar Sharma. You bought here, right? Yes, sir. Yeah. This one is my same, my mother. Same, yes, my mother. Yeah. No, my mother. Okay, thank you. Okay, then. Anh ta nói rằng chúng tôi lớn bằng tuổi ba mẹ của anh ta. Và đây là phía bên ngoài của quán. Chúng tôi đang đi trên đường phố của Lumbini. Cái quần mẫu đẹp đấy. Đường phố Lumbini, đây là khu phố nhưng vẫn còn rất là quê mùa. Đường phố cũng không được an toàn lắm, không được sạch sẽ lắm. Khu phố này tên là Santiton. Các bạn thấy đó là tập trung chủ yếu là dân du lịch khám phá Lumbini. Ở đây toàn là guest house với là restaurant. Nhưng bữa hôm nay có thể khá vắng vẻ. Có lẽ là trời hôm trước là một ngày mưa. Thị trấn này nếu như là một nơi Phật xanh thì nó phải so sánh như Jerusalem hoặc là những thánh địa Mecca ở Iran. Như các bạn thấy đó, rất là vắng vẻ. Đây là một cái cửa hàng mà tôi nghĩ rằng ở khu vực này là khu sang trọng nhất. Anh bạn của tôi, anh bạn chạy xe rickshaw, tức là giống cái xe lôi đạp vậy. Rickshaw hả? Rickshaw. Rất là dễ thương. Nhưng hôm nay chúng tôi không sử dụng xe đạp mà chúng tôi
đi vào khu trung tâm, không, khu Phật Săn. Xa hơn một tí nữa, về ngoại vi thì cả phố xá còn nghèo nàn hơn nữa. Rất đơn giản, nhưng có lẽ nhìn qua các bạn cũng thấy sự thân thiện, sự hiền hòa của một đất nước mà đạo Phật đã phát sinh. Chúng tôi đang ở nơi cổng chính để đi vào đền thờ Maya Devi, tức là nơi Phật Sanh, ở ngay cổng của cái đường vào của nơi Phật Sanh. Và tôi sẽ đi vào cái Maya Devi Temple. Chúng tôi đang đi lên đường vào nơi Phật Sanh. Vườn Lumbini ở đây thực sự giống như là một khu bảo tồn vậy, chủ yếu là rừng cây, và ở khu vực ở trong, phía trong thì người ta không có cho đi xe máy và thậm chí cũng không có xe hơi nữa. Và nó nằm một cái diện tích là giống như một cái hình chữ nhật, một bề dài khoảng 2,5 cây và bề ngang khoảng 1,5 cây. Thực ra thì cũng không có chính xác lắm. Ở đây là bạn thấy rất nhiều là khỉ, là một cái nơi mà rất thân thiện giữa động vật và con người. Video của tôi đến đây tạm ngừng. Tôi sẽ làm video sau về chính xác nơi Phật Sanh, đồng thời với một cái video thứ hai về các chùa chiền ở trong khu vực này, mà trong đó có một cái chùa của người Việt Nam là Việt Nam Quốc Tử Lumbini ở đây. Video chúng tôi đến đây tạm dừng. Mong các bạn subscribe cho tôi và góp ý cho tôi. Cảm ơn nhiều.